Mỗi lần giả cái có cảm thấy đô con. Trời ơi em ơi, chị giả cái là chị cảm thấy như chị là một vị thần á cưng. Cảm giác là chị đứng trên mọi người tại vì chị quá đô con vậy thôi, chị như một con voi mộng vậy đó. Chưa vậy cỏ luôn nè, bây giờ cho coi sơ sơ cái đầu gối nha. Rõ không nè. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the go. Hello chị Cano. Hi Dustin. Trời ơi, bữa nay mặc cái đầm bông cúc dễ thương quá. Sến muốn chết luôn chứ dễ thương cái gì. Em lựa hoài không có cái đầm nào mà biết sao. Tới giờ họp online với anh rồi, tới giờ gọi online với anh rồi, cho nên là thôi với cái đầm nào mà nó phẳng phiu á là em mặc đại luôn người luôn. Dễ thương. Vậy là cuối cùng Đó nghe nè, biết sao không? Sao? Biết sao không? Quay qua camera thì nhớ về kêu editor chỉnh cho cái mặt em đẹp đẹp nha, hiểu không? Bóp lại hoặc là chỉnh da cho nó láng cho nó giống con gái á, tại vì mình lỡ make up con gái rồi, hiểu không? Mọi người ơi, mọi người đừng có tin lên chị Cano. Chị Cano á, vốn xuất thân là một editor, một người dựng phim chuyên nghiệp. Cho nên cái số em nghĩ là cái này á là Dustin nên giới thiệu sau đi. Cái vụ này giới thiệu sau để cho em bây giờ trình bày với các bạn khán giả của Dustin on the go những cái gì mà cá nhân em, tại bữa nay em là nhân vật chính mà mọi người. Ok, xin mời chị Cano. Dạ em là chị Cano, em xin kính chào toàn thể quý vị khán giả đang coi chương trình Dustin on the go qua màn ảnh nhỏ ạ. Dịch giật làm cái gì mà tự nhiên tới số của tôi nói chuyện với Dustin là phải nói chuyện từ xa là sao quý vị? Là sao quý vị? Tự nhiên miễn số khác, ví dụ số trước em là số chị Quyên Linh đi, là hai người còn đụng chạm, còn tách với nhau. Còn bây giờ tự nhiên em lại mỗi người một nơi. Giãn cách xã hội mà. Thì bây giờ chúng ta đang ở giai đoạn giãn cách xã hội lần thứ 2. Trước khi bước vô Q&A và cùng với Dustin và chị Cano thì em cũng coi như là muốn giới thiệu với lại khán giả của Dustin on the go cái mối quan hệ của anh em mình. Đúng. Nó không đơn thuần là những anh chị em nghề nghiệp bình thường đâu quý vị. Em với anh Dustin á coi như là ngày xưa mọi người biết không, trước khi mà em làm chị Cano á là em làm dựng phim. Tới bây giờ em vẫn làm dựng phim nha, dựng phim full time luôn. Ngày xưa em vô công ty MTV Việt Nam em làm thì Dustin lúc đó là đang làm VJ của MTV Việt Nam. Thì em là dựng phim. Sau khi anh em làm việc được khoảng 2 năm trời chung với nhau là em làm dựng phim, Dustin làm VJ. Thì khi lúc đó là Dustin mới rẽ một cái nhánh nhỏ ra. Dustin làm một cái kênh riêng tên là Dustin on the go. Thì lúc đó có một cái show tên là Karaoke với Dustin đó mọi người. Đúng rồi. Em là người dựng đó. Em cảm thấy em rất là tự hào khi mà em đã theo team một cái quãng đường gọi là lập nghiệp đầu tiên như vậy. Em cảm thấy rất là vui luôn. Thiệt sự. Bây giờ là anh em cũng đã gắn bó từ những cái số đầu của karaoke của Dustin nè. Rồi em nhớ là khi mà Tin quay cái bar story là em cũng dựng được một số luôn. Cũng vui luôn. Ngoài ra mình còn gì không Tin? Ngoài ra mình còn sneak show. Em cũng dựng sneak show luôn. Rồi gì nữa ta? Em dựng số nào của Bar Story? Em dựng số của chị Trác Thúy Miêu. Chị Trác Thúy Miêu, số đầu tiên luôn. Đúng rồi. Cái số mà chị Trác Thúy Miêu lên lần đầu tiên. Em không biết nhưng mà em nhớ là cái vụ mà cái đó là em chế ra cái vụ mà nước thánh nước thường gì đó của Tin đó, là đồ họa là mấy cái ly chớp đó. Rồi đó là Tin mới ok, vụ đó là Tin mới mấy số sau Tin mới copy từ đó ra đó. Đúng rồi. Đó chưa? Cái số của chị Trác Thúy Miêu là rất là nhiều người thích. Tại vì nó được coi như là trong đó là nhân vật là cũng một bể muối, mà cái người dựng đằng sau đó cũng là một bể muối khác. Nó mặn. Thôi Dustin đừng có nâng em lên quá Tin à. Mặn mà. Thật ra cái mà em nhớ nhất trong một cái giải ký ức của em với Tin mà lúc mà hồi dựng show với nhau á là cái số đầu tiên của Karaoke Dustin là cái số của chị Suboy. Cái số đó thật sự là đáng nhớ nhất, tại vì đó là số đầu tiên. Rồi coi như là lúc đó em cũng chẳng biết làm gì nữa, coi như cái gì cũng mới mẻ hết. Ủa? Xong rồi. Đó là số đầu tiên của em dựng thôi chứ còn karaoke không phải là số đầu tiên. Đúng rồi, cái karaoke là em dựng là số thứ 2, thứ 3 gì của anh rồi, tại trước đó là Khanh dựng. Đúng. Rồi xong rồi anh em mình
khi mà rap Việt rất là nổi rồi, cái hình tượng chị Suboi, cái hình tượng này quá nổi rồi, anh em mình đều cosplay chị Suboi luôn. Đúng. Xong rồi dùng hai cái hình đó ghép lại, xong rồi để quảng cáo cho cái ngày hôm nay. Cho nên em cảm thấy cái số đó rất là đặc biệt đối với em. Bật lưng công tác từ đầu. Vì anh em mình đã biết nhau từ trước, làm việc chung với nhau, chơi với nhau rồi, cho nên là bình thường anh thấy anh làm việc với em với một cái hình tượng là coi như là con trai rặt, không có một cái gì đó gọi là nữ tính, không có nhấn nhá như vậy, thì em nghĩ là hôm nay anh phải rất là khó khăn mới có thể khai thác được hình tượng chị Cano này của em. Đây là lần đầu tiên mà anh nói chuyện trực tiếp chị Cano, trước giờ là Lê Nhân thôi. Nhưng mà với một cái người mà cởi mở như anh thì không có vấn đề nha Nano. Anh không có em biết rồi, đâu có ai mà phủ định cái khả năng dẫn chương trình của anh đâu. Không có. Ý anh nói là anh welcome tất cả mọi người ở bất kỳ hình dạng nào, và họ là ai đi chăng nữa không quan trọng. Họ có từ nam trở thành nữ hay từ nữ trở thành nam cũng không quan trọng, đúng không? Rồi bây giờ chúng ta sẽ chính thức bước vô chủ đề chính, đó là Q&A cùng chị Cano. Câu hỏi đầu tiên. Câu hỏi dành cho chị Cano đến từ bạn. Bạn này có cái tên là nch.long, một cái nickname. Mỗi lần giả gái có cảm thấy đô con lắm không? Ủa hết chưa? Hết rồi. Ủa cái câu hỏi gì giống như là một cái tiền đề để cho một cái câu hỏi chính gì cưng bé. Ví dụ như bé này hỏi là, ví dụ như là chị ơi, chị giả gái chị thấy đô con quá, chị có bị tự ti khi mà chị diễn các vai của chị không? Thì hợp lý, đúng không? Tự nhiên mỗi lần giả gái có cảm thấy đô con. Trời ơi em ơi, chị giả gái là chị cảm thấy như chị là một vị thần đó cưng. Cảm giác là chị đứng trên mọi người, tại vì chị quá đô con vậy thôi, chị như một con voi mộng vậy đó. Trời ơi. Nhưng mà ý anh hiểu cái kiểu của bạn làm, mình nhìn vô mình có cảm thấy là mặc cái bộ đồ đó rồi nhìn vô gương mình thấy mình nó khác với lại khi mình mặc đồ nam. Tại vì đồ nữ mặc nó sẽ thấy đường cong rất là nhiều. Dạ đúng rồi. Người ta nữ đường cong là tại vì cái tướng người ta đẹp, anh hiểu không? Tướng đồng hồ cát rồi này, còn em đường cong là do mỡ. Những cái ngấn mỡ nó sinh ra những đường cong, anh hiểu không? Đó. Những cái đường cong của em được tạo thành từ những lớp mỡ dày. Đó. Còn cái chuyện mà đô con hay không em không quan trọng, tại vì thực sự là đàn bà con gái thì cũng có người này người kia, có người ốm nhách, cũng có người mập ú, phải không? Thì mình đô con cũng là một tạng người thôi, đơn giản vậy thôi. Mình sẽ phục vụ những cái vai diễn mà với những tạng người đô con, đơn giản. Ok, cảm ơn bạn nch.long. Tiếp theo đây, Lâm Ngạn Di có hỏi là, dạ câu hỏi của em là tại sao mọi loài vật bất kể giới tính nào cũng kêu bằng con chứ không phải kêu bằng thằng? Ôi, hack não không? Em yêu khoa học. Bất kỳ giới tính nào cũng kêu bằng con chứ không kêu bằng thằng. Tức nghĩa là người ta chỉ kêu là con chó chứ không kêu là thằng chó. Người ta chỉ kêu là con mèo chứ không kêu là thằng mèo. Trời ơi, cái câu này hack não quá. Thôi để chị đố em ngược lại một câu đi, em trả lời được xong rồi chị sẽ trả lời câu của em nha bé nha. Chứ chị đố em tại sao tất cả các đồ vật đều kêu bằng cái chứ không kêu bằng đực. Trừ cái rửa ra. Hả bé? Phải không? Đúng. Tiếng Việt của chúng ta cũng có những cái, chứ người ta kêu bằng cái bàn, cái ly, chứ không ai kêu bằng thằng bàn, thằng ly hết trơn. Được bàn, được ly, no. Không ai kêu hết. Chị này em trả lời được câu đó, chị sẽ trả lời được câu của em. Cảm ơn Lâm Ngạn Di với câu hỏi của bạn, một câu hỏi không thể hack não hơn. Câu hỏi tiếp theo, công chúa thuốc lào. Công chúa gì mà nghe mà quậy quọ quá vậy? Công chúa thuốc lào tệ nạn quá à. Bé này tệ nạn quá, em xin không trả lời câu hỏi của bé này. Đây nè, sao chả bao giờ em thấy anh up ảnh người yêu lên Facebook? Do anh không có người yêu hay do không muốn up? Trời ơi bảo tóc. Sao vậy? Không sao, em còn mấy trợ tim không? Thật ra là chị cũng tế nhị đó thì con chim. Ok.
Sao vậy? Sao mặt chị đỏ lên vậy chị? Thật ra là cái đó tùy theo sở thích của mỗi người bé ơi. Chứ chị thì chị cảm thấy cái việc đó nó không cần thiết. Tại vì khi mà mình show ra cái mối quan hệ của mình á thì con người lạ lắm. Người ta luôn muốn chen vào những cái mối quan hệ của mình, em hiểu không? Người ta luôn muốn làm người thứ ba trong một mối quan hệ của người nào đó, cho nên là chị không thích điều đó. Chị luôn giấu với riêng một mình chị thôi. Rất là đơn giản. Cảm ơn bạn công chúa thuốc lào. Tôi tức cái tên con này quá à. Tức cái tên con này ghê á bé. Thì thiệt Thuốc tình. lào nghe rất là phê pha. Câu hỏi tiếp theo. Bạn tên là Bình. Bí quyết nào để chị Cano luôn vui vẻ và nhiều năng lượng trong thời gian dịch này? Chỉ cho bọn mình vài bí quyết để cân bằng nha. Chúc Cano luôn khỏe để ra nhiều sản phẩm cho khán giả. Trời ơi dễ thương quá. Từ đầu tiên giờ tôi mới thấy một cái comment mà thiệt tình dễ thương như vậy, còn chúc tôi nữa. Từ hồi nãy giờ toàn là hỏi câu hỏi gì không à. Hỏi xoay đất xoay. Mình đi từ nhẹ lên nặng. Vậy ha, là có nghĩa là lâu lâu xả trạm cho em được một câu nghe dễ thương phải không? Mà chuẩn bị là tạt nước lạnh như mặt em tiếp. Rồi. Bí quyết nào để em lúc nào cũng giữ được sự tích cực hả? Sự vui vẻ hả? Sự vui vẻ. Em nghĩ này là chắc là máu điên có sẵn trong người á. Coi như là. Nhưng mà thực ra mọi người biết không, thật ra lúc nào không phải em cũng suy nghĩ tích cực đâu, không phải lúc nào em cũng cái mặt em cũng vui vẻ gì đâu. Tất nhiên là con người mà mình lúc nào mình cũng có hỉ nộ ái ố. Quan trọng là những cái gì mà mình show cho bên ngoài thấy để cho giữ năng lượng tích cực, lan tỏa cái năng lượng tích cực đó cho mọi người thôi. Còn thực ra bên trong bản thân em, bên trong tâm hồn của em, nó luôn có những cái góc khuất khác. Ví dụ như em rất là cọc tính, em rất là nổi điên, ví dụ vậy. Rồi đó, nói chung là không phải lúc nào mình cũng tích cực như vậy đâu. Câu hỏi tiếp theo là đây, bạn này tên là Xèo Mây. Tên lạ ha, tên độc đáo. Hả? Tên gì cưng? Bé tên gì cưng? Xèo Mây. Trời, bé người dân tộc. Bé này cưng quê đâu cưng? Xèo Mây nó như vậy. Xèo Mây không biết là gì, nó lái là mèo. Rồi Xèo Mây hỏi gì nè? Những món nào nên mua online để sống sót qua sự chán vào mùa dịch? Bà chị Cano có tin vào retail therapy không? Kiểu như nó là một kiểu mua sắm như một liệu pháp làm thư giãn tinh thần vậy đó ạ. Em cảm ơn anh Tin và chị Cano. Thực ra thì em thấy cái nào nó cũng có hai mặt của vấn đề hết. Mua sắm thì nhiều khi mình thỏa mãn cái bản thân mình mua cho đã cái tay mình, nhưng mà tới khi mà thanh toán thì nó cũng hơi đau ví lắm, đau bụng á, cái đau đầu luôn, đúng không? Có nghĩa là sướng trước khổ sau đó mọi người. Đó, thường là sướng trước khổ sau đó, cho nên là đối với những người mà kiểu như là shoppingholic á, thì người ta sẽ cảm thấy hoàn toàn ok với việc này nếu mà người ta có nhiều tiền. Còn đối với những người mà thực sự là cái mùa dịch này cũng là rất là khó khăn, nhưng người ta phải tiết kiệm tối đa, thì em nghĩ là cái việc này không nên. Mình chỉ chi tiêu vừa và đủ thôi mọi người ơi, vừa và đủ thôi nha. Mình đừng có vung tay quá tráng. Đó, là mình không nên dùng cái chuyện mua sắm để làm liệu pháp trị liệu, đúng không? Tại vì mình sẽ bị nghiện đó. Mình nếu mà mình trị liệu thì cái gì nhiều quá cũng không tốt, nó sẽ biến thành nghiện. Vì khi mà bạn nghiện shopping đó thì nó sẽ nâng cấp lên thành một cái việc đó rất là khủng khiếp. Bạn sẽ mua nhiều hơn, tiền ra sẽ nhiều hơn tiền vào đó, thì nó rất là nguy hiểm cho túi tiền của chúng ta. Chỗ này nè, mình mới lật lại cái câu của chị Quyên Linh, là Quyên Linh nói á, là mình chỉ cần mua những cái thứ mà mình thật sự cần, chứ không phải là một cái thứ mình muốn. Đôi khi mình lựa chọn, không phải cái gì cũng mua, chỉ những đúng rồi, thật sự cần thôi. Còn đúng những rồi. cái mình muốn thì trời ơi, tiền nào mà chịu cho nổi. Cảm ơn bạn Xèo Mây. Câu tiếp theo. Cảm ơn bạn Xèo Mây cưng nha. Câu tiếp theo là tên thì bạn chắc là bạn giấu tên, bạn có ghi trong cái ô mà đặt để tên là cho em hỏi là em muốn xin vía cái sự duyên dáng của chị thì em đi tới đâu để nhận vía của chị ạ? Mong chị Cano trả lời em. Em cảm ơn. Em muốn xin vía sự duyên dáng của chị hả bé? Bé này tên gì anh? Bé tên gì? Bé không có để tên. Tên là cái Trời, bé vô danh. Vô danh. Tên bé vô danh. Để em check lại coi là có đúng không. Tự gì Thôi nhiều khi bé muốn giấu tên đó, nói chung là đến từ một em bé giấu tên đi. Đúng rồi, bé giấu tên đó. Dạ. Thì thôi bây giờ chị cũng trả lời em là nếu mà em muốn xin vía cái sự duyên dáng của chị á, thứ nhất là em lên cái kênh chị Cano Official,
hoặc là thứ hai em lên kênh TikTok của chị Cano Official, hoặc là thứ ba em lên Facebook của chị Cano Official, là em sẽ thẩm thấu được một mớ duyên dáng nhỏ nhỏ của chị mang tới cho em. Cảm ơn em rất nhiều. Hoặc là nếu mà em xem hết 3 cái kênh đó mà vẫn còn thời gian đó, thì em lên cái kênh YouTube Dustin on the go coi giùm chị, coi tất cả các clip để anh Dustin có thêm thu nhập, thì mình cảm thấy rất là vui rồi, hiểu không? How to cách ly, câu này là câu hỏi của bạn ấy. How to cách ly ở nhà luôn vui ạ. Chị Cano có thể kể về các sự cố muốn đội quần thời đi học không ạ? Và cả những câu chuyện buồn vui không thể quên. Em sẽ rất vui nếu chị Cano trả lời câu hỏi của em. Trời, con bé này nó hỏi gì mà khái quát quá vậy anh? Con bé có gì là nó hỏi từ niềm vui cho tới nỗi buồn thời đi học, rồi những cái sự cố đội quần, là bây giờ túm ra, giờ em túm cho chị đi, bây giờ chị trả lời ý nào, hay là chị muốn em muốn chị trả lời từng ý nè. How to cách ly ở nhà luôn vui ạ. How to cách ly ở nhà luôn vui. Trả lời lại là kiểu tu cách ly ở nhà luôn vui thì chúng ta sẽ làm this and that. Chết rồi, giờ sao ta? Tại chị bình thường lắm, chị cách ly ở nhà là chị vẫn làm việc công ty bình thường, chị vẫn làm việc online qua mạng, xong rồi chị quay xong rồi chị dựng. Nói chung là công việc chị nó lấp đầy những khoảng trống. Thì nói chung là cái câu hỏi này của em, chị xin trả lời là thật sự là cái sự tích cực là nó có sẵn trong người chị, nhưng mà quan trọng là lúc ví dụ như chị đang nói chuyện với anh Dustin như vậy thì chị phải show cái sự tích cực ra. Mình đâu phải là nói chuyện với anh Dustin với cái bộ mặt như vậy rồi mình quạo, mình chửi lên được, phải không? Đó. Nhưng mà chị vẫn sẽ có những cái giây phút mà chị chửi, chị nổi điên ở ngoài. Nhưng mà những cái lúc này thì chị không thể chửi được. Đó. Cho nên là mình ráng control mình thôi. Được, anh Tin cũng được nghe chị chửi rồi. Dạ đúng rồi, anh Tin thì được nghe chị chửi hoài, cái lúc làm việc chung thì nghe chửi hoài, mày coi như là chửi rồi thôi chứ không có để bụng, hiểu không? Đó, vậy đó, tôi là tính tôi vậy đó. Còn chị Cano kìa, có thể kể các sự cố muốn đội quần thì đi học một cái thôi. Thời đi học có cái sự cố gì mà đội quần? Thời đi học có sự cố đội quần hả? Nói nhỏ là được ngay, đừng có kể ai nghe nha. Trời ơi, hồi năm lớp 10, lớp 11 thì không nhớ. Tự nhiên bữa đó đi học các em địch trong lớp. Lớn lắm, địch như là người ta thổi sáo vậy đó. Trời ơi, cả lớp cười mà em nhớ là trong đó trong tiết văn. Trời, ông thầy ông còn giữ thời diện cho em bằng một câu là trời, địch là bình thường. Trời, nếu ai không địch tấm lo thì mòn, ông nói câu đó. Mặc dù em biết là ông có ý tốt ông giữ thời diện cho em, nhưng mà trời ơi, em xấu hổ kinh khủng luôn. Thảo im luôn đi, Thảo im luôn đi thì em sẽ không mất cỡ. Em chỉ biết cúi mặt xuống em coi như là hết tiếng đó là em cứng người em hết luôn. Có mùi hay không có mùi? Tất nhiên là có nghĩa là mình nghe tiếng là nó không có mùi, hiểu không? Tiếng không có mùi. Đen lén á, nó sẽ có mùi. Đúng, cảm ơn em. Câu tiếp theo, Harry Lý có hỏi là Harry Lý Harry Lý này là có bà con gì với Harry Won không cưng? Harry Lý này Ok, không được thì không có bà con thì không sao, chứ nếu có bà con thì chị cũng tế nhị xíu, tại chị cũng biết chị Harry Won. Anh có nghĩ rằng vai diễn chị Cano mà anh được nhiều người biết đến hơn giống như là một bước ngoặt trong sự nghiệp của anh? Trong tương lai anh có ý định thay đổi hình tượng của mình với những vai diễn, những hình tượng khác, hay anh vẫn duy trì hình tượng chị Cano duyên dáng nhưng không kém phần xéo sắc? Hết chưa bé Harry Lý? Hết rồi, Lý là hết rồi đó. Harry. Thật ra đối với chị á là làm diễn viên á, ngoài cái tài năng, ngoài cái khả năng diễn xuất ra á, thì cái sự may mắn, cái sự coi như là mình gọi là một cái từ trong diễn viên hay gọi là tổ độ á, là một cái yếu tố rất và tổ đãi rất là quan trọng. Em giờ giống như chị đang nói chuyện với Tin này, chị xưng em với Tin đây nha, là em thấy là có nhiều anh chị á, là dành cả đời đi đóng phim, mặc dù người ta rất là có tài năng nha, nhưng mà người ta không có được một cái vai diễn mà để khán giả chú ý và khán giả nhớ tới. Vai gì để đợi? Em cảm thấy đó, dạ em cảm thấy điều đó rất là buồn. Trong khi mình có một cái vai diễn mà khán giả nhớ rất là nhiều và nó rất là viral luôn, là chị Cano, thì em nghĩ đó là một cái sự may mắn của em. Cho nên là em sẽ phát triển cái hình tượng này luôn, và đó là một cái bước ngoặt của em luôn trong cái khoảng thời gian làm nghề của em. Nó rẽ em ra một cái hướng mới luôn hoàn toàn, và em có thể sáng tạo được rất nhiều dựa trên chị Cano này.
Trời ơi, theo như Lập nói chị Cano là một cái vai phát sinh thôi. Tại vì trong cái clip gốc của Duyên Bình Lỡ của Hương Tràm á thì không có một cái vai bà Cano này. Nó Lập đẻ thêm cái vai này để cho em, giống như là mời em để em có nói chuyện chơi vậy thôi. Thậm chí là cái vai này cũng không có kịch bản gì hết, là anh em ra tới cái bãi đá ông điện mà Phan Thiết á, rồi đứng hai anh em bàn với nhau 5 phút xong quay đi về, là em có được một cái hướng rẽ khác trong cuộc đời em luôn. Hay không? 5 phút thôi. Dạ, chỉ cần 5 phút thôi là em rẽ hướng rồi mọi người. Cảm ơn bạn Harry Lý, một câu hỏi rất là hay. Câu hỏi tiếp theo, bạn Mike Vương theo dõi chị Cano đã lâu và rất thích các series hài cũng chị làm trên mạng xã hội của chị. Của chị? Đi nước ngoài chỉ là quên tiếng Việt chị cưng. Đúng rồi, đi về học về tiếng Việt. Mike đi về là học tiếng Việt nha em. Thấy chị Cano diễn rất duyên và thật sự có tài năng, nhưng hơi tiếc. Bởi hiện nay chị mới thấy cái vai trò diễn viên hài cùng các clip trên mạng thôi. Chị có tính sẽ tham gia showbiz một cách chuyên nghiệp như là tham gia sân khấu kịch hay là các chương trình về hài để tên tuổi và tài năng của mình được phủ sóng trên truyền hình không? Định hướng phát triển nghề nghiệp của chị trong 3 năm tới sẽ là gì? Tăng. Cái vào đề nó cũng hay quá anh ha. Đầu tiên nó khen em nha. Nhưng mà người ta thường nói tất cả những cái gì mà trước chữ nhân đều vô nghĩa hết. Phải không? Tất cả những gì trước chữ nhân đều vô nghĩa hết. Nhưng mà chị cũng cảm ơn em. Trời, nó suy nghĩ cho em là định hướng phát triển 3 năm tiếp theo luôn á hả? Trời, con bé này sao nó có tâm dữ vậy? Cảm ơn em đã khen chị là có tài rồi kia, chị nghe chị cũng sung sướng cuộc đời lắm. Nhưng mà thật ra là chị cũng đã từng tham gia một cái sân khấu kịch chuyên nghiệp là sân khấu Tí Lia. Mặc dù nó nhỏ thôi nhưng mà nó rất là chuyên nghiệp, rất là bài bản nha. Thì Dustin đã là người xem kịch, đã từng xem ở sân khấu Tí Lia, thì Dustin có thể nói lên một số cảm nhận sau khi xem kịch Tí Lia không? Có. Dustin nói xong thì chị sẽ nói tiếp. Lúc đó là cái nhóm Tí Lia là còn có bạn Quỳnh Lập nữa đúng không? Quỳnh Lập, Quang Trung, Quỳnh Lý, Trà Ngọc, Vi Vân, Quỳnh Lý. Quỳnh Lý. Rồi, đó là một cái nhóm các bạn diễn viên mà Dustin cũng đã từng đi học thêm ở trong sân khấu kịch IDCAP chung. Cho nên là mình nghĩ là các bạn rất nghiêm túc với nghề. Các bạn làm một cái nhóm kịch riêng để thỏa mãn cái niềm đam mê diễn xuất, mà cũng có thêm một chút cái trang trải nữa. Rồi để giống như là tự thực tập là tạo ra một cái sân chơi cho các bạn trẻ khác. Cho nên là cái sự nghiêm túc mà Dustin thấy. Và các bạn biên đạo, biên tập là chứ lộn, biên tập, đạo diễn, tự thuê địa điểm, tự tổ chức bán vé, đúng không? Đúng. Đó là một cái Dustin rất là khâm phục luôn. Và giống như là mình bao hết tất cả mọi thứ mình làm để mà mình không phải lo lắng là trời ơi, không biết có ai mướn mình diễn hay không biết có ai thuê mình hay không. Mình tự làm. Đó là cái điều Dustin rất là thích ở Tí Lia. Rồi. Thì quay về cái câu hỏi của bạn, có nghĩa là chị đã từng tham gia diễn ở sân khấu chuyên nghiệp rồi, đó là sân khấu Tí Lia. Rồi một số cái vai trò khác, ví dụ như là chơi game show hoặc là sân khấu kịch lớn thì chị chưa có mơ tới, hoặc là những cái dự án lớn trong 3 năm tới thì chị chưa có mơ tới. Thì chị bây giờ kiểu như là cũng đang dịch mà mình tới đâu thì mình tới đó thôi. Thì hiện tại thì tổ vẫn đãi cho chị có những cái dự án cho nhỏ. Chị tự quay những cái vlog ở nhà, chị tự quay những cái bài rap ở nhà, những chụp hình cho sản phẩm đồ này nọ. Đó, đơn giản vậy thôi. Nói tính ra là chị bắt đầu tham gia vô nghệ thuật á từ năm mấy? Thực ra em vào nghệ thuật là coi như là từ Jam TV là coi như em đã mom mém tới nghệ thuật rồi. Thì đó là khoảng từ năm 2012. Là cái năm đó là Tin cũng mới bắt đầu vô showbiz luôn. Dạ. Nhưng mà Tin vào showbiz em Tin thi VJ Cam là năm 2012 phải không? Đúng rồi. Nhưng mà đó là Tin đi theo con đường chuyên nghiệp từ đó luôn. Còn em thì lúc đó là mới là sinh viên thôi, và tham gia cái kiểu bên Jam TV là cái kiểu mà tự nhiên sinh viên chơi không nghĩ gì hết, coi như là làm chơi mà ăn thiệt đó. Thì mặc dù em không có gọi là học thuật của sân khấu hoặc là diễn viên, nhưng mà người ta nói là học thầy không thầy học bạn đó mọi người. Là em học từ Lập, em học từ Trung, em học từ Vân, rất là nhiều thứ. Các bạn coi như là cũng truyền năng lượng cũng như là những cái kiến thức các bạn đã học được cho em.
cho nên là em cũng cảm thấy mình chuyên nghiệp hơn từ đó. Hồi nãy bạn có hỏi một câu là định hướng nghề nghiệp của chị trong 3 năm tới, chị có muốn phủ sóng khắp showbiz không? Thì đối với em thì cái này có một cái mệnh đề quá lớn đối với em không có mơ ước tới đâu. Nghe áp lực chứ sợ luôn, tự nhiên đang vui. Nghe áp lực chỉ sợ nghe phủ sóng khắp showbiz, nghe mình không có sự đấu đá gì trong người, mình không có dám đâu, thiệt không. Mình không có phủ sóng. Rồi, Mai Vương, cảm ơn bạn. Câu hỏi tiếp theo, Lưu Gia Lợi có hỏi là Lưu Gia Lợi. Em biết con bé này hay fan bên bay em nè chứ đâu. À, rồi, ngày trước em có để ý và theo dõi anh Lê Nhân, thậm chí từng làm việc với anh trong chương trình Hoán Đổi. Em rất thích sự tâm huyết và nhiệt tình của anh đối với nghề. Dù anh Lê Nhân được nhiều người biết đến nhờ chị Cano, nhưng anh thích được khán giả đón nhận mình là Lê Nhân hay chị Cano ạ? Trời ơi, lại là một câu hỏi bắt mình phải lựa chọn. Khó Câu này khăn hay quá. nè, câu này hay. Trời ơi, cảm ơn Lưu Gia Lợi nha cưng, cảm ơn em đã coi như là mình làm chung với Hoán Đổi. Anh ơi, Hoán Đổi là của BHD sản xuất á. Ồ, Hoán Đổi là ngày xưa là quay bên phim trường bên quận 9 á. Là em nhớ lâu lắm rồi, là lúc đó em Hoán Đổi là em phụ ai ta? À, em phụ bé chế Nguyễn Bình Châu. Năm nào? Năm chắc 2013, 2014 gì đó, tầm đó. Rồi năm sau Hương Giang, lúc là Hương Giang chưa làm hoa hậu nha, lúc đó Hương Giang cũng thi Hoán Đổi luôn. Hương Giang cũng gọi cho em kêu là Nhân ơi phụ Giang với. Sau lúc đó em bận cái gì đó, các em giới thiệu qua Lập với lại Ngọc với lại Quỳnh Lý là phụ Giang đó, Hoán Đổi. Ủa vậy là gặp bé Lưu Gia Lợi trong chương trình này hả ta? Chị không nhớ, sorry em. Nếu mà được gọi chị Cano và Lê Nhân thì chị thích cái nào hơn hả? Thích được khán giả đón nhận mình là Lê Nhân hơn hay là chị Cano hơn? Cái này nó hơi tham, nhưng mà thật sự nếu mà được khán giả gọi nếu mà đi ngoài đường đó nha, nếu mà được khán giả nhận ra chị Cano Lê Nhân kìa thì em sẽ vui hơn. Vậy luôn Có nghĩa là người ta biết mình là diễn viên Lê Nhân và mình được nổi lên từ cái vai chị Cano. Người ta biết luôn hai thông tin đó thì mình sẽ vui sướng hơn. Dạ, vậy đó em sẽ thích chị hơn. Hơi tham, nhưng mà thôi, đó là tùy mình. Mình có cách để mình làm, đó là tùy mình. Dạ đúng rồi. Rồi, cảm ơn bạn gì đây? Câu hỏi rất dễ thương. Bạn Lưu Gia Lợi. Rồi, cảm ơn Lưu Gia Lợi nha em. Câu hỏi nhớ là mãi mãi là fan cứng của chị nha, mãi mãi phồn vinh, mãi mãi bất diệt. Cảm ơn em nè. Bạn Cizia Nguyễn. Trời, hình như là fan của Tin là bên mấy bé nước ngoài. Mà dễ thương lắm. Chị nghĩ như thế nào về những ý kiến trái chiều với nghệ danh hiện giờ của chị? Theo chị, các sản phẩm sáng tạo trên Facebook, TikTok, YouTube bây giờ có thực sự là một món ăn tinh thần hoàn toàn lành mạnh và an toàn cho tất cả mọi người trong mùa cách ly nữa không? Trời, con bé này hỏi nghiêm túc quá vậy ta. Con bé này nghiêm túc quá vậy, bé này tên gì vậy anh? Cizia Nguyễn. Cizia Nguyễn hả? Cizia Nguyễn, chắc gọi tắt là Cizia đi, Cizia. Thôi em gọi Nguyễn đi cho lẹ. Nguyễn. Trời bé ơi, sao cưng tiêu cực vậy cưng? Nói nghe nè. Có nghĩa là con bé này là nó nhiều khi nó bị những cái bài phỏng vấn mà tiêu cực trái chiều nhiều quá thì con bé nó nghĩ hơi tiêu cực. Chứ sự em thấy là mình hoàn toàn có quyền lựa chọn những cái gì mà mình xem, những cái gì mình tiếp nhận, mình thấy vui thì mình xem nhiều, mình thấy không vui thì mình next. Đơn giản phải không? Phải không? Ví dụ như chị là ngoài cái vai trò là chị Cano là một diễn viên diễn cho mọi người xem thì chị cũng là một người xem, cầm lấy điện thoại. Thì khi mình thấy cái nào mà nó không phù hợp với thị hiếu mình, không phù hợp với quan điểm của mình, next. Đúng, đơn giản. Tự lọc thông tin. Đúng rồi, mình phải chọn lọc thông tin. Còn cái chuyện mà chị mang năng lượng tích cực tới cho mọi người thì khi chị nhận thấy vẫn còn rất nhiều người chấp nhận cái năng lượng tích cực đó, thích cái năng lượng tích cực đó thì chị vẫn còn hoạt động. Đơn giản thôi, chứ đâu phải giờ mình thấy tất cả mọi người đều tẩy chay mình mà mình vẫn còn hoạt động, mình ngoan cố mình hoạt động thì nó không được, phải không? Còn khi mà fan của em vẫn ủng hộ em rất nhiều, rồi cái bay của em cũng càng ngày càng nhiều, có người đăng ký, cũng có nhiều người follow, mà mọi người thích cái hình tượng này thì chị vẫn hoạt động, chị vẫn tạo ra nhiều clip mới, đơn giản như thôi. Miễn là mình không làm cái gì trái thuần phong mỹ tục thôi.
đúng không? Đúng rồi. Tiếp theo, cảm ơn bạn Cizia Nguyễn. Câu hỏi Cảm ơn Nguyễn nha, cảm ơn Nguyễn. câu hỏi này là một câu hỏi optional nha. Hả? Câu hỏi gì? Một câu hỏi tùy, chị thích thì chị trả lời. Optional. Nguyễn Minh Trí có hỏi, đây là câu cuối. Nếu một người bạn thân mở ngoặt vô cùng thân cùng giới mà mình nói với bạn ấy là mình thuộc cộng đồng LGBT mà bạn ấy có thái độ e dè, nói chuyện không còn tự nhiên như trước, thì phải làm như thế nào mặc dù em không thích bạn đó? Thực ra là đối với tính tình của chị hơi quyết liệt. Chị sẽ rất là cực đoan trong một vài cái suy nghĩ, và đặc biệt là những cái mối quan hệ của chị thì chị rất là cực đoan. Ví dụ như nếu mà có một người bạn thân mình come out với người đó và người đó kỳ thị mình thì chị sẽ hỏi thẳng luôn: ê, mày kỳ thị tao hay không? Nếu người đó nói kỳ thị, nghỉ chơi. Nếu người đó nó nói không, chơi tiếp. Mà chơi tiếp là mày đừng kỳ thị tao nha. Tao mà thấy biểu hiện kỳ thị của mày là tao nghỉ chơi mày. Mình phải là người chủ động, phải không? Đúng. Phải không Tiên? Đúng. Thì đơn giản như thôi, đơn giản thôi. Tại vì cái sự e dè và nói chuyện không còn tự nhiên đó là cái cảm nhận của mình thôi. Mình tưởng tượng như vậy, có thể nhiều khi không phải lý do như thế. Mình phải hỏi thẳng. Đúng rồi, mình phải hỏi thẳng ra. Bây giờ tao nói cho mày nghe vậy đó, tại vì mày là người bạn thân của tao, tao mới nói cho mày nghe. Thì bây giờ mày có chấp nhận được chuyện đó hay không? Mày không chấp nhận thì xin lỗi, chắc tụi mình không còn duyên chơi chung nữa. Còn nếu mà mày chấp nhận được tao, mày vẫn vui vẻ happy thì ok, tao mày vẫn là bạn thân với nhau. Đơn giản thôi. Chị nghĩ thì đôi khi mà chị nói như vậy, cái quan điểm của chị thì có thể nó chỉ nghĩa là nó chỉ có nghĩa là lý thuyết đối với em thôi. Nó sẽ rất là khó để em thực hiện. Tại vì khi mà em đem cái vấn đề để em nói cho chị nghe để chị giải quyết cho em, có nghĩa là em đã không biết cách xử sự như thế nào rồi. Em không biết cách giải quyết vấn đề như thế nào rồi. Em sẽ rất là mông lung. Nhưng mà chị mong là em sẽ quyết đoán hơn. Em hiểu không? Đơn giản là em chỉ cần quyết đoán hơn. Để em không bị suy nghĩ nhiều, bị đau khổ, bị mệt mỏi. Đơn giản vậy thôi. Rồi. Tại vì một người không thích mình thì mình không có lý do gì mình phải làm cho người đó thích mình cho bằng được. Không được. Thực ra là đấy, cái chuyện này anh Tiên cũng trải qua bình thường lắm. Nhưng mà dạ em và Cano cũng trải qua. Các bạn đừng lo, mình cứ các bạn đừng lo. Trời ơi, còn 7 tỷ người kia làm bạn với mình, không sao hết. Sống chân thật chứ cái gì. Đúng rồi, mình phải sống cho bản thân mình. Ai đó chấp nhận được mình thì tốt là bạn, ai đó không chấp nhận được mình thì không sao. Với lại tại sao mình phải thay đổi vì một người bạn thân của mình hả em? Từ mọi thứ nó có thể thay đổi. Sau này bạn ấy cũng có thể sẽ thu nhập thêm kiến thức của bạn ấy hiểu, và bạn quay lại có thể là lại có một cái mối quan hệ tốt đẹp như ngày xưa. Một bạn là bạn làm được cái điều dũng cảm và đúng đắn, đó là bạn đã quyết định come out với một người bạn thân nhất, đó là một cái điều. Chúc mừng em rất nhiều. Nếu mà em có mặt ở đây chị sẽ ôm em một cái, thương em. Vô. Tiên uống ly gì? Tiên đang uống rượu mơ mà mùi lá tía tô. Em đang có một ly Jack Master. Em mua vậy em pha cocktail thôi à, em mua vậy pha cocktail bình thường ở nhà thôi à. Cái đó pha với lại Red Bull với bia hoặc là gì đó. Đúng rồi, Jack Bum á, trời ơi. Em ghiền Jack Bum. Chị nặng ghê, nặng đô dễ sợ, uống cái này là ngất luôn đó. Ủa vậy hả? Rồi vậy là cái đô của chị em hay sáng tạo lắm, em pha với dâu xay, em pha tùm lum tùm lá nè, ok lắm. Rồi bây giờ câu hỏi nặng nè. Câu không phải nặng mà là câu hỏi nghiêm túc thôi. Là có rất là nhiều người cũng chọn cái cách là để giả gái, để bắt đầu sự nghiệp của mình và được rất là nhiều người yêu mến. Nhưng mà cuối cùng cái mục đích của cái việc là tại sao một người nam phải giả thành nữ thì mới có thể diễn được, thì anh không hiểu mục đích đó là gì. Em có thể giải thích cho anh được không? Em cũng thật sự tới giờ này em cũng không hiểu tại sao mà em giả gái lại được mọi người đón nhận em nhiều hơn. Tại vì cái hình tượng nam của em á, mọi người ít đón nhận hơn. Đó này. Với lại em khi mà em làm nam em thấy em nhạt nhòa làm sao Tiên ơi. Tại em khi mà làm nam em thấy đàn ông không việc gì mà phải show off ra quá nhiều thứ. Phụ nữ thì người ta dễ truyền đạt bằng cái ngoại hình, bằng cái lời nói nhiều hơn. Còn đàn ông em thấy, đối với em cái quan điểm đàn ông thì sẽ ít nói sẽ tốt hơn, cái kiểu vậy. Ví dụ vậy. Rồi khi mà em giả gái là
là chưa nói về cái phần kịch bản nha. Cái phần ngoại hình là mình thấy mình đã hóa thân một phần vào nhân vật rồi, phải không? Đàn ông thì cứ như vai đàn ông nào thì cũng là đàn ông thôi, đâu có hóa thân gì đâu. Nhưng mà khi mà em giả gái thì em đi được 50% chặng đường rồi. Rồi cộng với lại cái duyên nghề, em biết đâu phải tất cả mọi người đều giả gái đều được đón nhận đâu. Chỉ có một số anh thấy bây giờ thị trường, anh thấy chỉ một số bây giờ cái lớp trẻ nha, bây giờ kiểu như em nè, anh BB, Huỳnh Lập, Hải Triều, Quang Trung vân vân, là cái lớp mà trẻ bây giờ gọi là kế thừa phát huy đó. Thì em thấy là chỉ có vài người thôi à. Dạ. Không, đàn ông thì cũng có nhiều kiểu đàn ông mà. Em hiểu nhiều kiểu đàn ông. Nhưng mà cái diễn về ngoại hình thì người ta sẽ ít hơn. Chủ yếu là những cái kiểu đàn ông đó thì chủ yếu là diễn về nội tâm, về thoại. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cảm ơn các bạn đã đặt câu hỏi. Có một số câu hỏi chưa được lựa chọn. Thì thứ nhất là mình cũng thấy có những câu hỏi các bạn chưa thực sự là câu hỏi công kích về ngoại hình, body shaming, thì tụi mình nghiêm túc là không nhận những câu hỏi đó. Dạ. Rồi còn lại những câu hỏi nào chưa được chọn các bạn đừng buồn, mình sẽ gửi lại cho chị Cano để chị Cano sẽ tự giải quyết. Tại vì đây là những câu hỏi mà được lựa chọn bởi ban biên tập của Destined on the Go hay nhất dành cho chị Cano. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với trò chơi thần giao cách cảm. Trước khi vô phần gì quên mẹ rồi. Thần giao cách cảm. Thì cách cảm thôi, anh em mình vô cùng vô. đi. Cheers. Chúc sức khỏe. Rồi, biết cách chơi rồi đúng không? Câu thần giao cách cảm nghĩa là anh sẽ đọc câu hỏi và anh đếm 1, 2, 3 là mình cùng trả lời. Dạ, rồi. Câu đầu tiên. Khi quay video ở nhà, bạn đang mặc quần dài hay quần ngắn? Có thể suy nghĩ nha, khoan trả lời. Rồi nghĩ xong thì anh mới nói 1, 2, 3. 1, 2, 3. Quần ngắn. Quần ngắn. Để chứng minh chúng ta phải coi cho mọi người coi quần ngắn của mình. 1, 2, 3. Không được, em nói xin. Thôi. Ở đâu quần ngắn? Nè, thấy mé mé thôi nha, chưa thấy hết, ngại lắm. Mé mé thôi nha. Quần boxer ở nhà, quần sờ lọn mọi người. Chia cánh. Ui da trời ơi. Trời ơi, chứ quay lấy khúc trên coi là khúc dưới rồi. Điểm xuyến cho nó làm cái gì? Em còn không có mặc cái giới da nữa kìa. Là chưa có dọn coi trời. Chưa có đi dãy cỏ luôn. Chưa dãy cỏ luôn nè, bây giờ cho coi sơ cái đầu gối nha. Cỏ không nè. Rồi vô. Rồi. Câu 2. Câu tiếp theo. Khi làm việc ở nhà, bạn sẽ tiết kiệm được tiền gì nhất? Suy nghĩ. Có chưa? Rồi ok. Chưa, khoan. Khi làm việc ở nhà bạn sẽ tiết kiệm được tiền gì nhất? Là khi work from home á. Rồi, có chưa? 1, 2, 3 nha, anh đến 1, 2, 3 nha. Ok. 1, 2, 3. Tiền xăng. Cà phê. Tiền xăng đâu có nhiêu đâu. Tiền xăng em chạy xe từ đây cái ọt của công ty em quên quận 7 cũng đâu có nhiêu tiền đâu. Ủa em mua cà phê gì? Ví dụ như mua ly Starbucks tốn cả 100.000 rồi, ví dụ vậy. Trời ơi em giàu quá vậy. Anh không dám uống Starbucks luôn, anh không có tiền luôn á em. Không, em ví dụ vậy thôi. Chứ tiền xăng tại vì bây giờ không đi làm em cũng đủ. Tại vì em thấy nó hao hụt y chang nhau. Bây giờ không đi làm nữa em cũng chạy ra chợ em mua đồ ăn về, nó cũng như đó tiền xăng, hiểu không? Thì tốn cái tiền cà phê thôi. Tiền cà phê, tiền cà pháo. Chắc tại công việc của em thì em ít đi lại. Đúng, em ít đi lại, chứ còn anh là anh nhiều khi anh chạy xe máy luôn á. Rất nhiều khi anh chạy xe máy. Cho nên là cái tiền xăng là tiết kiệm nhất rồi còn gì nữa. Đúng rồi, với lại tiền đi Grab tôi này nọ nữa, tiền đi xe công nghệ nữa. Thì nói chung là di chuyển là tốn tiền. Tiền xăng chứ tiền gì. Em làm ở nhà là em đi chạy ra chợ em mua đồ về em nấu nè, là em thấy là không tiết kiệm được tiền ăn nè. Đó. Bây giờ còn tiền xăng thì nó vẫn như vậy. Khác uống. Vô. Câu tiếp theo. Bữa nay em còn quay 2 cái clip ở nhà nữa. Cái này chắc khác nhau nữa đó. Mặc dù là lựa chọn A hoặc B nhưng mà là
dễ khác nhau lắm. Nếu em thích thì mình chơi, không thì mình đổi câu. Chơi tới bến. Nấu ăn hay gọi đồ ăn online? 1 2 3. Gọi đồ ăn online. Cái gì vậy Tiên? Em nấu đồ ăn ngon lắm luôn đó. Ủa vậy em qua em nấu cho anh chứ anh nấu anh cũng đâu có nấu giỏi đâu mà anh lại lượm thượm nữa. Anh rất lượm thượm. Trời, bữa nào anh làm một cái blog tên là khi chị Cano qua nhà Dustin nấu ăn cho Tin đi, em làm nấu cho. Em nấu lẩu tôm dum ăn ngon té đái luôn. Trời ơi, thích ghê luôn á, phải chi có một chị Cano ở trong nhà nhờ mùa giãn cách. Trời ơi, ủa vậy anh nói vậy là em là người ở của anh rồi. Không có một chị Cano, nhà em có một chị Cano nấu ăn rất ngon. Ê, giờ em lân rồi nè, đã quá à. Chị đừng cái khúc này cho em, cái khúc này chèn cho em miếng nhạc EDM nha. Ví dụ như là mẫu người lý tưởng của mình đó là sẽ thích là cao hơn mình hay bằng mình hay thấp hơn mình. Mẫu người lý tưởng của chị Cano. Câu hỏi gì lộ gì? Bây giờ là A là cao hơn mình, B là bằng mình, C là thấp. Câu hỏi gì mà hỏi cái là biết top boss liền luôn. Chị là chị Cano. Người lý tưởng Chị xỉn rồi, bây giờ là không giới hạn. Chống cái đẹp chị Cano lên nè, bây giờ A, B, C nha. 1 2. A là thấp hơn mình, B là bằng mình, C là cao hơn mình. Cao, bằng, thấp. Rồi, 1 2 3 C. Rồi, uống. Chúng ta sẽ cùng cạn ly. Vô. Cái phần này là cái phần mà Tiên sẽ đặt cái câu hỏi thời gian cặp cuối cùng. Thì câu hỏi rất đơn giản. Bạn có thể tự mua bộ xét nghiệm HIV trên mạng, đúng hay sai? 1 2 3. Đúng. Chính xác. Đây là một cái thông tin rất bổ ích cho tất cả chúng ta. Là ngày xưa lúc mà em làm bên MTV cho Dustin á, thì em có làm một cái show tên gọi là MTV I Live, là nói về cái show này là nói về cộng đồng LGBT, đồng tính, song tính và chuyển giới. Thì lúc đó thì bác cũng là một cái nhà đồng hành. Thì em có biết bác từ đó. Em biết mà đúng không? Đó, Path đồng hành cùng với Justin on the Go cũng nhiều năm. Đây là một tổ chức về y tế sức khỏe và họ đem đến những cái giải pháp, cung cấp những cái sản phẩm về y tế chăm sóc sức khỏe. Thì trong lúc mà dịch ở nhà giãn cách xã hội, mình không có đi mua được, không đi xét nghiệm được một cách chỉnh chu á, hay là mình không thể đến phòng xét nghiệm liền trực tiếp, thì mình có thể dùng bộ xét nghiệm tại nhà. Ở Việt Nam mình thì mình có 2 cái bộ xét nghiệm. Thì đầu tiên là bộ Insti. Insti này thì đang được bán tại Shopee, website và tại cửa hàng của Pharmacity và Pharmaket. Đó, với giá là 399.000 đồng. Còn nếu như mà các bạn nào ở thành phố Hồ Chí Minh, ở Hà Nội hoặc là Đồng Nai thì có thể nhận đăng ký cái bộ xét nghiệm que OraQuick. OraQuick. Thì cái khác biệt của OraQuick là cái này là dùng dịch miệng, mình sẽ test bằng dịch miệng. Cái này thì cái này Insti thì lấy máu ở đầu ngón tay. Thì các bạn có thể lên truy cập 2 cái page, đó là Facebook Xóm Cầu Vồng và Facebook Cô Nàng Gợi Cảm, để mà có thể tìm hiểu thêm thông tin hoặc là trò chuyện với lại các bạn admin để mà mình có thể biết được cách mua hàng. Cảm ơn chị Cano và cảm ơn các bạn rất là nhiều. Thì nhân đây thì em cũng chia sẻ với các bạn, cũng có dành ra một cái lời khuyên dành cho các bạn coi như là cũng là fan của chị Cano hoặc là fan của Dustin on the Go, hoặc là những cái bạn mà coi như gọi là khách vãng lai đó, những người mà coi những cái show này lần đầu. Thì thực ra cái mà Tin vừa giới thiệu là những cái que thử HIV cho mình thử tại nhà ở trong cái thời gian giãn cách này á, thì chỉ đó là một cái yếu tố ngoại biên thôi. Còn cái chị Cano khuyên mọi người ở đây đó là mình vẫn nên quan hệ an toàn. Thứ nhất là có nghĩa là các bạn luôn luôn phải xài bao nha. Các bạn luôn luôn phải xài bao cho chị Cano nha. Có nghĩa là khi mà
Nhiều bạn nói là mình đang on rap, nhưng mà thực sự là cái on rap này thì đó là cái lời của các bạn thôi. Còn đối phương thì mình chưa biết như thế nào. Thì nhưng mà ngoại trừ HIV thì mình còn những cái bệnh mà lây qua đường tình dục khác nữa, thì chắc chắn các bạn phải xài bao cho chị Cano. Nhớ nghe chưa? Nhớ lời tao nghe chưa? Nó rất là vui khi mà Dustin gọi cho chị Cano để trả lời những cái câu hỏi mà fan của hai bên đã đặt cho chị Cano cũng như là Dustin. Thì coi như là kết thúc chương trình truyền hình đến đây là hết. Thì cái gì cũng phải có kết thúc. Thì chị Cano cũng chúc cho mọi người sức khỏe, ráng giữ gìn sức khỏe qua cái mùa đại dịch này, qua cái mùa giãn cách này thật là tốt nha. Chúc Dustin ăn nên làm ra. Cảm ơn chị Cano, mình sẽ còn gặp lại rất nhiều lần nữa. Ok, lần tới mà Dustin alo chị Cano là chúng ta nhớ hẹn gặp nhau nghe. Bây giờ mình chỉ có điều là mình ở nhà nghiêm túc trong những ngày giãn cách để cho xong cái đợt dịch này đi, rồi quay lại mình sản xuất nha mọi người. Mọi người giữ sức khỏe tinh thần nè. Rồi có gì thì bật kênh của chị Cano với lại kênh Dustin on the go lên ha, là rồi coi để giải trí qua cái mùa dịch này ha. Bye bye mọi người. Bye bye chị Cano. Bye bye Dustin nhiều. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the go.